Hello, xin chào cả nhà. Hôm nay thì chúng ta lại tiếp tục cái phần mềm đó là phần mềm CapCut nha. Thì hôm nay tôi xin chia sẻ cho các bạn một số cái yếu tố cực kỳ quan trọng đối với những cái bạn thiết kế đồ họa và muốn chuyển hóa toàn bộ tất cả những cái giá trị mà chúng ta đã được học từ 2D, đó là từ Photoshop và Inus. Thì hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào một cái chủ đề rất là quan trọng. Ok. Thì các bạn nhìn vào đây, lúc này thì chúng ta sẽ ấn vào phần Create Project nhá, để tạo ra một cái thiết kế. Và trong cái phiên bản thiết kế này thì các bạn sẽ chọn vào import cho tôi, thì cái file này thì tôi sẽ tìm đến một cái nơi đó là ổ D và chúng ta sẽ chọn một cái biểu tượng logo. Rồi sau khi đã chọn một cái logo rồi thì các bạn sẽ chọn vào, và lúc này thì nó có một cái 2x. Lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây ngoài cái background ra thì chúng ta sẽ còn một cái nền tảng nữa, thì tôi sẽ chọn một cái background màu xanh gradient, cây xanh lam đậm. Thì đây là một cái ảnh thôi, và tất nhiên là trong quy trình khi mà làm cái này thì các bạn sẽ phải định vị lại. Nào, các bạn tích vào đây cho tôi. Và lúc này sau khi tích xong thì chúng ta sẽ có được một cái background, và cũng giống như chương trình lần trước mình đã chia sẻ cho các bạn, đó là chúng ta sẽ làm từng bước một, đó là cách áp cái background vào. Bởi vì trong một phiên bản thiết kế của cái việc biến thành một cái clip quảng cáo, biến một cái clip để truyền thông, biến một cái clip này để sau này nó phục vụ cho việc bán hàng của bạn trên những cái kênh thương hiệu lớn, như là ví dụ sau này là TikTok, Shopee, rồi YouTube. Thì các bạn nhớ là chúng ta sẽ áp đầu tiên là cái background trong thiết kế đã. Rồi, thì các bạn rất là đơn giản, cái này là ảnh thôi, và chúng ta sẽ tích vào. Và khi tích vào thì các bạn nhớ cho tôi là cái bước thứ hai phải định vị cho nó, đó là chúng ta nên đánh một cái tên, ví dụ như là sản phẩm nhá, quảng cáo. Ok. Sau khi chọn vào sản phẩm quảng cáo thì bước số 2 của các bạn hãy định vị cho tôi tiếp theo, đó là cái kích thước của thiết kế của chúng ta là radio, và chúng ta chọn là 16:9. Thì lúc này cái hình của chúng ta nếu mà nó không đủ cái kích thước ấy, thì các bạn sẽ làm cho tôi là chúng ta sẽ làm như sau, đó là chúng ta sẽ chọn vào nó và chúng ta sẽ kéo nó ra scale đi, được chưa? Và khi mà scale thì cái đối tượng của nó sẽ to ra là được rồi. Ok, Ctrl trừ, Ctrl Shift nhé. Các bạn nhớ là ở đây chúng ta có Alt Shift trừ và Alt Shift cộng là phóng to và thu nhỏ nhé. Đó, được chưa? Đó, được chưa? Alt Shift cộng, Alt Shift trừ là chúng ta sẽ phóng to thu nhỏ cái hình rồi. Rồi, bước thứ hai là các bạn sẽ liên quan đến một cái thứ rồi là chuẩn xác, đó là chúng ta sẽ import. Tiếp theo là thứ hai thì chúng ta sẽ chọn cái logo. Và cái logo lúc này thì người ta sẽ có rất nhiều yếu tố làm. Các bạn có thể tách cái logo này ra một cái khía cạnh này tôi đưa vào. Đây, logo này là file PNG, và khi mà đưa vào thì các bạn sẽ tích vào vị trí cho tôi và tích vào đây. Chúng ta sẽ chuột phải vào đây, chọn cái này một cái thì ngay tức nó sẽ làm sao? Nó sẽ đứng ở trên đầu của cái background này. Còn nếu mà chúng ta kéo trực tiếp xuống thì tự khắc nó sẽ nằm đúng ở vị trí chúng ta mong muốn thôi nhé. Được không ạ? Hoặc là các bạn sẽ phải làm theo một thao tác này, chúng ta bỏ cái định vị là nó hút vào điểm đầu của cái frame của chúng ta đi. Thì lúc này bạn yên tâm là bạn tích vào đây, thì lúc này chúng ta tích vào đây một cái nó sẽ tự nhảy vào cho chúng ta nhìn này. Đó, được chưa? Rồi, sau khi đã lựa chọn xong logo thì chúng ta sẽ có một cái giá trị logo của chúng ta đã được design, và toàn bộ tất cả những file thiết kế và chạy clip thì các bạn sẽ phải design bằng 2D để nên được cái kịch bản, nên được những cái khung hình làm sao cho nó đẹp, cho bắt mắt. Rồi, và lúc này chúng ta sẽ có một cái nhận xét như sau, là các bạn sẽ nhìn thấy logo tôi có 3 phần. Hôm trước thì chúng ta làm mỗi cái phần thôi, đó là phần Xiaomi. Còn bây giờ thì logo của chúng ta có 3 phần, đó là biểu tượng, chữ và slogan. Vậy thì có nhiều người bảo là em muốn là làm ra 3 cái thì có được không ạ? Ok, làm 3 cái thì bạn sẽ phải nhân 3 đối tượng lên, hoặc là bạn có thể sở thích từ Photoshop là tách riêng 3 cái cũng được nha. Đó, các bạn nhìn vào đây, lúc này để muốn tách được 3 cái này thì các bạn sẽ nhân bản cho tôi 3 cái nha. Chúng ta sẽ nhân bản 3 cái. Được không ạ? Và để muốn nhân bản được 3 cái này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi ấn là giữ phím Alt và tôi sẽ kéo đối tượng này lên. Tôi sẽ có cái phiên bản thứ hai nha. Đấy, tôi sẽ kéo cái này lên trên cho nó dễ. Đấy, tôi có phiên bản thứ hai rồi. Rồi, cũng tương tự như vậy tôi sẽ kéo lên phần phía trên thì tôi có phiên bản số 3. Đó. Đấy. Và 3 cái này nó trùng khít với nhau về mặt vị trí, và
Sau khi đã trùng khít bao nhiêu vị trí rồi thì cái vị trí số 1 này thì tôi sẽ chọn cho nó đơn vị là tôi sẽ dùng cái biểu tượng tôi phóng to này để muốn tách từng cái một ra nhá. Thì các bạn nhìn như này cho tôi. Đó là tôi sẽ chọn vào biểu tượng án shift trừ cộng. Đấy, các bạn sẽ chọn vào đây, tôi kéo rộng khung hình ra. Đó, các bạn nhìn chưa? Và lúc này thông lệ như bình thường thì tôi sẽ làm cái nhiệm vụ là tôi sẽ tách đầu tiên là lấy logo. Chúng ta sẽ lấy logo đầu tiên. Thì bước số 1 là bạn chọn vào chính cái layer đó. Đây là layer đầu tiên, chính là về intro mà tôi muốn làm cái biểu tượng. Và bước số 2 là các bạn sẽ chọn vào mask, bởi vì nó sẽ có biểu tượng basic này, video của chúng ta sẽ có basic. Và basic lúc này thì chúng ta add cái map vào. Và trong cái add map này thì nó sẽ chọn với cái hình vuông cho chúng ta, thì chúng ta sẽ cầm đối tượng này và chúng ta sẽ đưa chuột lên, chúng ta đưa vị trí vào tâm giữa và chúng ta sẽ đưa như này. Chúng ta sẽ đưa sang trái sang phải để sao nó khít vào cái logo của các bạn. Đó. Thế là chúng ta đã được cái số 1. Ok. Rồi, các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã được xong được cái logo đầu tiên rồi, thì các bạn sẽ chốt lại là chúng ta đã chọn xong cái vị trí số 1. Được không ạ? Rồi, sau khi đã vị trí số 1 xong thì các bạn có thể khóa lại cái vị trí số 1 này cho tôi. Và lúc này thì tôi sẽ chọn vào vị trí số 2. Cái vị trí số 2 thì lúc này thì các bạn sẽ giữ Alt Shift và chúng ta ấn vào Ctrl trừ để thu nhỏ lại, và lúc này tôi sẽ lấy cái chữ ở giữa, đó là chữ Huân Khang. Và cũng tương tự như vậy thì chúng ta add map để làm gì, để chúng ta lấy được cái vị trí chữ thứ hai. Thì đây là cái giá trị về trong đồ họa, nên là nếu mà bạn học về đồ họa thì tất nhiên những cái file thiết kế tôi dạy cho các bạn nó sẽ phải có giá trị để chúng ta có thể biến thành những intro. Các bạn sẽ nhìn thấy người ta có thể quảng cáo trong thang máy, người ta có thể quảng cáo trên TikTok, bây giờ rất nhiều rồi. Và cái quan trọng nhất của cái việc quảng cáo đây là chính cái content mà chúng ta đưa ra và các chương trình nó phù hợp với marketing. Rồi, sau khi đã làm xong được cái bước số 2 này xong thì chúng ta lại có cái phương án thứ hai, tôi lại ấn vào biểu tượng khai khóa. Các bạn sẽ nhìn ở đây. Rồi, cái phương án số 3 thì các bạn sẽ nằm chuột xuống, thì cái vị trí số 3 của tôi thì tôi chọn vào cái này ở đó, và cũng tương tự như vậy tôi add name map. Thì cái này tôi sẽ đưa về đúng cái trạng thái ở tâm giữa và tôi sẽ kéo đối tượng này xuống dưới và chúng ta sẽ kéo chuẩn xác. Chúng ta sẽ kéo sang phải sang trái. Đó. Rồi, sau khi đã lựa chọn xong thì các bạn sẽ trở về cái phím cho tôi, thì lúc này cái hình của chúng ta đã có 3 phần rồi. Và 3 phần này thì chúng ta sẽ tạm thời chúng ta sẽ bỏ cả cái biểu tượng này ra nhé. Các bạn nhìn này, tôi sẽ mở khóa ra, và tôi nắn chuột lên tôi sẽ mở khóa ra cả 3. Rồi bây giờ thì sau khi mở cả 3 xong thì bắt đầu chúng ta sẽ xem được cái thành quả của chúng ta đây. Chúng ta sẽ trở về basic này, các bạn sẽ nhìn này, tôi sẽ chọn vào từng cái số 1 này, tôi sẽ dịch chuyển cho các bạn xem. Đó, đầu tiên là chỉ có logo thôi. Rồi, cái bước số 2 của các bạn là gì? Tôi sẽ chọn vào đây ở dưới thì tôi sẽ chọn là chỉ dịch chuyển ở chữ Huân Khang, bởi vì tôi đã tách thành 3 cái đối tượng của chúng ta rồi. Được chưa? Đó, các bạn nhìn chưa? Rồi. Vậy thì tôi kiểm tra lại cái này, map của tôi đã chính xác chưa? Đấy. Ok, chúng ta chọn là Alt Shift cộng này. Nó đã cắt được rồi và rất là chính xác rồi. Rồi, tiếp theo bây giờ thì cái vị trí số 3 của chúng ta thì tôi sẽ chọn vào đây. Được chưa? Đã chính xác, cho kiểm tra lại một lần nữa. Đây, thì không biết cái đoạn này nó đã gặp cái vấn đề gì mà lại dính luôn cái phần phía dưới, thì chúng ta sẽ chọn vào. Và chúng ta sẽ mở rộng cái diện tích này ra một tí nữa. Được không ạ? Rồi, sau khi làm xong thì tôi trở về basic, và lúc này thì các bạn sẽ cầm bạn kéo nha. Đây là cái vị trí đầu tiên, đây là vị trí số 2. Mát của chúng ta, và chúng ta sẽ phóng to này. Được chưa? Alt Shift. Đó, và chúng ta kiểm tra lại xem nó đầy đủ chưa nhá. Đấy. Rồi trở về basic và chúng ta kéo vào đây. Chúng ta kiểm tra lại cái đầu tiên. Mình cứ kiểm tra chính xác đi. Rồi, và cái cuối cùng thì của chúng ta thì tôi tích vào đây và tôi dịch chuyển này. Đó, thì cái cuối cùng của chúng ta đang hơi bị sâu về cái mát của chúng ta, thì chúng ta sẽ cầm đối tượng này, chúng ta kéo lùi xuống một chút xíu nữa để nó chỉ chọn được mỗi cái biểu tượng chữ thôi. Rồi, sau khi đã làm xong thì chúng ta đã có 3 cái đối tượng rất là chính xác rồi. Chúng ta sẽ chọn vào Alt Shift trừ và chúng ta thu nhỏ xuống, và lúc này chúng ta có 3 cái logo rồi. 3 cái biểu tượng trong logo rồi. Được chưa? Rồi, bây giờ thì để muốn làm được cái chuyển động thì chúng ta sẽ chọn một cái phương pháp như sau. Chúng ta sẽ có từ 1 đến 3 giây. Các bạn có thể tăng cái giá trị này lên để mọi người nhìn cho dễ. Đó. 1, 2, 3 giây. Và lúc này các bạn sẽ đồng loạt cho tôi chọn. Ở đây thì nó có rất nhiều những yếu tố trong chuyển động. Thì các bạn có thể chọn chuyển động mà từ to vào bé, từ mờ đến rõ. Như lần trước chúng ta đã được học trong cái phiên bản làm cho ánh sáng chạy qua logo. Còn đối với phiên bản này thì sao?
Chúng ta cũng rất là đơn giản, nên là chúng ta sẽ cầm đối tượng này và chúng ta đưa một cái vị trí là giữ shift cho nó sang phải. Thì các bạn nhớ cho tôi là khi mà đưa sang phải nó sẽ đưa ra khoảng 10 frame nhé, các bạn nhìn này, là 10 frame, 20 frame và 30 frame. Thì khi chọn vào 10 frame nha, thì các bạn sẽ chọn cho tôi cái vị trí logo đầu tiên, tôi tích vào đây một cái và tôi chọn vào biểu tượng như sau, là tôi sẽ ấn vào keyframe. Và tôi muốn rằng cái logo tôi là đi từ to và bé chẳng hạn, thì chúng ta sẽ phải làm một cái biểu tượng này. Chúng ta sẽ chọn và add cái keyframe, tạo ra một keyframe để tạo ra một cái chuyển động cho chúng ta. Và tất nhiên là khi mà có keyframe rồi thì ngay lập tức nó sẽ có biểu tượng hình thoi cho các bạn ở vị trí này, rất là dễ dàng thôi. Bước số 2 là khi từ đây của tôi thì tôi sẽ làm sao giữ shift, tôi sẽ lên một độ nữa. Lên một độ nữa thì đến một giây, thì trong quá trình 1 giây thì tôi lại ấn keyframe thêm một lần nữa. Thì trong cái phần keyframe này thì đây là từ to và bé rồi. Chúng ta không có dịch chuyển vị trí sang trái sang phải làm gì cả. Lúc này tôi sẽ giữ shift, tôi sẽ đưa về vị trí đầu tiên. Cái vị trí đầu tiên này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn cho nó một cái hình thái là, nhưng trước khi chọn cái điều này thì chúng ta muốn là keyframe nó rất là giống thẳng dưới thì chúng ta phải làm như nào, thì chúng ta có thể chọn vào vị trí số 1, giữ vị trí số 2. Được chưa? Sau khi tôi chọn cả hai bằng phím Ctrl tôi ấn vào Ctrl C. Ctrl C là copy cái keyframe này, sau đó thì tôi sẽ chọn xuống đối tượng này, tôi ấn vào Ctrl V nhá. Các bạn nhớ nhá, Ctrl V này. Đó, thì khi ấn vào Ctrl V thì nó sẽ paste đúng cái vị trí mà cái điểm mà chúng ta chọn thời gian là bao nhiêu. Còn bình thường thì chúng ta sẽ làm sao ở đây, nhìn chưa, chúng ta sẽ chọn vào đây và chúng ta đặt đúng vị trí này. Thì lúc này chúng ta tích xuống phía dưới để Ctrl V thì tự khắc chúng ta có keyframe giống hệt, và cái này cũng tương tự như vậy, Ctrl V. Đó, thì đây là một trong những yếu tố làm rất là nhanh. Và khi mà làm nhanh này thì bắt đầu chúng ta chỉ việc chuyển động thôi. Vị trí đầu tiên thì tôi sẽ chọn cho nó cái keyframe nó to ra. Và trong quá trình khi chọn to ra thì cái vị trí này thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ chọn với cái keyframe đầu tiên của thằng số 2 để cho nó nhỏ đi. Đó, để khi nó sẽ đối nghịch với việc là từ to chạy vào nhỏ. Đó, các bạn nhìn chưa? Đó, rồi, sau đó thì tôi sẽ chọn với cái keyframe số 3 thôi. Và cái keyframe số 3 này tôi sẽ chọn vào vị trí của nó, đó là gì? Tôi sẽ cầm đây. Được chưa? Cái keyframe số 3 này, cái biểu tượng này của các bạn thì tôi sẽ làm lại từ nhỏ đến to. Và từ to đến nhỏ thì các bạn có thể chọn cho tôi là cái này tôi sẽ cho nó to đây. Được chưa? Và nó sẽ thu nhỏ lại như này. Đó, thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã thực hiện được cả 3 cái chuyển động rồi. Và theo thì bình thường thì chúng ta sẽ có một cái chuyển động và chúng ta muốn điều chỉnh được cái điểm đầu nó sẽ ra sao thì chúng ta tích vào đây. Và cái này để muốn điều chỉnh được cái chuyển động thì các bạn sẽ chuột phải giúp tôi, ở đây nó sẽ có lệnh là Alt K. Và theo thông lệ bình thường thì cứ kéo xuống từ to là kéo lên trên vị trí này. Đấy, tại sao có nhiều bạn thì khi mà nhìn này chúng ta sẽ non chuột xuống thì cái vị trí tính từ vị trí này mà lên phía trên thì là to, còn từ vị trí này kéo xuống phía dưới là nhỏ, nên là chúng ta sẽ có từ to và nhỏ này. Đó, nhưng để muốn chuyển động mượt hơn thì các bạn có thể tích vào vị trí đó và tích vào cho nó chuyển động, tạo ra một cái cánh tay đòn. Tích vào đây chúng ta sẽ chọn là cánh tay đòn. Chúng ta muốn đi từ nhanh đến chậm dần thì bạn cũng rất là dễ thôi, bởi vì nhanh thì chắc chắn là sẽ làm ra đây. Nhanh thì chúng ta có thể tích vào đây và ấn chạy này. Đó, nhanh đến chậm dần. Rồi, bước số 2 nữa là gì? Sau khi đã có nhanh chậm dần xong thì chúng ta sẽ chọn vào vị trí số 2, tôi tích vào đây một vị trí. Thì cái điểm này là từ chữ Huân Khang thì tôi cũng tương tự như vậy, thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ tắt bỏ nó bằng chuột phải, chúng ta chọn vào Alt K cái này trước, số 1. Vị trí số 2 tôi lại tích vào đây và tôi lại chọn vào biểu tượng Alt K. Thì cái vị trí này đi từ dưới lên trên này tôi tích vào đây và tôi sẽ chọn cho nó một vị trí như sau, đó là chọn vào biểu tượng đường cong. Chúng ta tích vào đây thì chúng ta sẽ đi vào đường cong. Và chúng ta muốn rằng là đi chậm, đi nhanh thì ví dụ bạn muốn nhanh thì chắc chắn là bạn sẽ phải kéo điểm này, bạn kéo đây. Để nhớ một điều là kéo bạn này lên trên thì nó sẽ từ to này sẽ to để rồi mới bắt đầu nhỏ thì nó không lên nhá, các bạn nhớ nhá. Tích vào đây cho tôi và chúng ta cho chạy này. Đó, các bạn nhìn chưa? Vậy trong trường hợp này để muốn cho nó chuyển động hài hòa thì các bạn có thể tích vào đây, bạn thấp xuống nhanh cho tôi. Và tôi cho cái giai đoạn đầu thì các bạn mới đi rất là nhanh, sau đó đi đến về sau thì rất là chậm này. Nhìn chưa? Đến nhanh đến chậm dần thì mọi người có thể tích vào đây. Và chúng ta có thể kiểm tra lại. Đó. Được chưa? Đây là đoạn này thì rất là ngắn thì nó sẽ đi rất là nhanh, nhưng đến đây bắt đầu nó dần nó chậm và đi đến điểm cuối. Rồi, sau khi làm xong chuột phải chọn Alt K thì chúng ta đã kết thúc phần số 2 của cái vị trí này, tôi tích vào phần số 3. Thì phần số 3 của chúng ta thì nó sẽ tích vào đây. Cái vị trí này là chữ bé hết đây, cái chữ bé dưới cùng.
Thì các bạn nhớ cho tôi là trong phần này thì bạn chuyển động từ to vào nhỏ nên chuột phải chọn vào Anka. Thì các bạn nhớ là làm rất nhiều lần giống như bài trước tôi cũng đã cho các bạn cái kiến thức này rồi. Thì các bạn có thể điều chỉnh cho tôi, tích vào đây một cái tôi chọn vào biểu tượng đường cong. Tích vào đây một cái tôi chọn vào đường cong. Sau khi làm xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi là từ chậm đến nhanh dần, thì người ta có thể chọn cầm biểu tượng này kéo vào đây. Có nghĩa là kéo cái này hết cỡ thì cái đoạn đường này nó rất là dài nên đi nó phải rất là từ từ, nhưng đến đoạn cuối thì nó đi rất là nhanh. Các bạn nhớ nhá. Đây. Và chúng ta có thể xem trở lại chuyển động. Đó. Ok, và sau khi đã làm xong chúng ta chuột phải chọn vào Anka, thì các bạn nhớ cho tôi là 3 cái chuyển động của tôi đã làm xong. Nhưng phần thứ hai chúng ta muốn thêm một cái giá trị nữa, thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ quay trở về với vấn đề về keyframe. Thì các bạn sẽ nhìn ở đây, cái keyframe của chúng ta tích vào đây. Thì cái giá trị keyframe đầu tiên của đối tượng của chúng ta thì tôi sẽ chọn thêm một cái keyframe nữa, phần blend cho các bạn. Bạn lăn chuột xuống giúp tôi trong phần này. Ở đây nó có phần blend cho các bạn, thì các bạn sổ xuống, thì lúc này chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là opacity, thì nó chính là cái lệnh của chúng ta. Thì chúng ta chọn một keyframe đầu tiên là tích vào đây. Và keyframe số 2 của các bạn opacity thì các bạn sẽ tích vào đây, thì các bạn sẽ keyframe lần nữa. Thì cái keyframe đầu tiên thì tôi chỉ cần rất là đơn giản, tôi chỉ cần cầm vào đây tôi kéo như này thì các bạn sẽ nhìn thấy nó từ 0 đến M rõ, được chưa? Rồi cũng tương tự như vậy thì chúng ta với cái keyframe này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi có thể chuột phải chọn vào Anka. Các bạn sẽ nhớ là Anka, và sau khi tôi chọn Anka xong thì tôi chọn vào phần blend nó sổ ra. Thì khi sổ ra thì tôi sẽ cầm biểu tượng này, tôi sẽ nối cái này lên để cho các bạn nhìn hơn. Thì cái hai điểm này tôi sẽ quét qua cả hai điểm bằng cách tôi tích vào đây một điểm. Tôi giữ phím Ctrl và tôi tích vào đây một điểm trong phần blend nhé, opacity nhé, và tôi ấn vào Ctrl C. Sau khi Ctrl C xong thì tôi chuột phải, tôi chọn vào Anka để tắt bỏ đi, thì tôi chọn vào thằng số 2 thì tôi chỉ cần chọn vào Ctrl V thôi. Thử xem. Và tiếp theo tôi sẽ chọn thằng số 3, tôi cũng ấn vào Ctrl V, bởi vì ba thằng này nó rất là giống nhau, là từ M ấn rõ. Nên chính vậy mà các bạn sẽ nhìn thấy là trong quy trình khi mà tôi tạo chuyển động cho các bạn thì các bạn sẽ nhìn thấy là một cái đối tượng về logo của chúng ta là xuất hiện từ đó, các bạn nhìn nào, xuất hiện từ rõ đến M rất là dễ dàng. Và có rất nhiều người muốn rằng là cái vị trí của chúng ta nó có một sự khác biệt, thì ở đây chúng ta cũng có thể làm được sự khác biệt đó bằng cách như sau, là bạn sẽ tích vào đây cho tôi và chọn vào cái biểu tượng như sau. Cái này nó sẽ khó lên một tí cho các bạn, bởi vì là chúng ta sẽ phải làm quen với những thuộc tính về cái chuyện mà thuộc tính ở phía trên là cắt video như thế nào. Thì lúc này các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi chọn vị trí số 1, tôi chọn vị trí số 2 và tôi chọn vị trí số 3. Tôi chọn cả ba cái layer này và tôi sẽ đặt vị trí này. Và đây là cái vị trí điểm của cái sản phẩm của chúng ta, thì chúng ta có thể chọn 1, chọn 2, chọn 3 và chúng ta ấn vào biểu tượng là Ctrl B. Và khi ấn vào Ctrl V như này thì các bạn sẽ thấy rằng là tôi sẽ cắt toàn bộ tất cả ba cái video đầu tiên này ra cho các bạn. Thì tôi sẽ chọn 1, tôi chọn 2, tôi chọn 3. Lúc này tôi làm một cái thuộc tính cho các bạn xem bằng cách là chuột phải, tôi biến nó trở thành một movie clip, nó trở thành một cái clip thôi. Và khi nó thành một clip thì nó sẽ là một phiên bản đầu tiên và nó gồm có 3 cái chuyển động con bên trong, và chúng ta có thể tắt và bật ra được như nhau. Nhưng đây là ý đồ và ý tưởng của tôi muốn làm cái biểu tượng logo tôi xoay từ rõ đến M thì nó sẽ là sao? Hoặc nó tự chuyển động sẽ là sao? Đó, thì chúng ta phải thực sự là khi làm chuyển động thì chúng ta sẽ có rất nhiều tư duy từ những cái bước cơ bản đó. Các bạn sẽ ấn vào đây một cái thì ngay tức nó sẽ trở thành cái biểu tượng của các bạn này. Các bạn nhìn này, đó, nhìn thấy chưa? Chuyển động như này. Và sau khi chuyển động như này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi tích vào đây một cái, tôi giữ shift tôi tích một cái biểu tượng này thì nó là 10 frame này, các bạn sẽ nhìn này. Đây ạ. Đó, 10 frame, 15 frame. Được không? Tích vào đây. Giữ shift này, 10 frame. Và trong quá trình khi 10 frame này thì bạn lại insert một cái keyframe cho tôi, và cái này thì chúng ta sẽ có hai kiểu mà các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ chọn vào rotation. Rotation là xoay. Thì cái biểu tượng xoay này là xoay bao nhiêu độ thì tùy bạn thôi. Lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là nếu tôi keyframe vào đây và sau đó tôi giữ shift, tôi kéo vào đây một cái nữa, thì kéo một cái nữa thì nó là 1 giây. Thì cái vị trí này thì tôi keyframe lần thứ hai. Thì cái vị trí keyframe này thì tôi có chỉnh vị trí số 1 thôi. Các bạn nhớ nhé, tôi sẽ chỉnh vị trí số 1 bằng cách tôi cầm biểu tượng này tôi tích vào đây. Đây ạ, vị trí số 1 đấy. Vị trí số 1 này thì các bạn sẽ chọn cho tôi là giá trị tôi sẽ chọn vào khoảng 45 độ. Ok. Và sau khi 45 độ thì nó sẽ xoay sang phải cho các bạn, còn âm thì nó sẽ ngược lại, và lúc này chúng ta kéo này. Đó, các bạn sẽ nhìn thấy không ạ? Ok, chúng ta có độ xoay, và tất nhiên xoay này có cả cái chuyển động như trước rồi. Ok, tất nhiên là chúng ta sẽ cực kỳ tùy biến trong vấn đề là chúng ta sự suy nghĩ ra những cái chuyển động đó. Và phần thứ hai nữa là sau khi chuyển động như này thì tôi cũng có thể làm cho các bạn xem bằng cách tôi tích vào đây một cái và tôi chuột phải chọn vào Anka.
Đấy, cái lệnh này thì các bạn đã quen rồi, thì cái việc này thì chúng ta sẽ lăn chuột lên phía trên. Và trong phần này thì các bạn nhớ cho tôi là từ độ xoay của chúng ta thì chúng ta sẽ tăng cái độ này lên một tí để cho chúng ta dễ nhìn hơn, được không ạ? Chúng ta sẽ kéo sang bên này, và cái anca của chúng ta đây, vị trí số 1 đây, và vị trí số 2 của chúng ta nó nằm ở đây. Đây ạ. Đấy nhá, các bạn sẽ nhìn thấy rotation chúng ta tích vào đây một điểm và tim đây. Và cái vị trí này thì các bạn sẽ nhớ là tôi sẽ tích vào đây thì nó sẽ có vị trí số 1. Và vị trí số 1 này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái vị trí là đường cong. Chúng ta sẽ chuyển động từ nhanh đến chậm dần thì các bạn sẽ phải đẩy xuống dưới nhá, hoặc là các bạn sẽ phải chọn vào thuộc tính ở phần phía trên này, các bạn nhìn thấy chưa? Và chúng ta sẽ kéo đối tượng ở phần phía trên này, chính là phần này. Và chính cái phần này khi mà các bạn làm thì các bạn nhìn này, tôi có thể kéo cái này nó dài ra để cho các bạn có thể nhìn cho dễ hơn, thì các bạn có thể tích vào vị trí số 2 này, thì tôi sẽ tích vào đây nhá, tích vào vị trí ta quét qua điểm này và tôi tích vào đây một cái. Thì cái điểm này muốn đi từ nhanh là xoay nhanh xong chậm dần thì các bạn có thể cầm cái biểu tượng này, các bạn kéo ở đây cho tôi, kéo sang bên tay phải này, nhìn thấy chưa? Và nhớ một điều rằng khi kéo sang bên tay phải thì cái đoạn này nó ngắn thì nó sẽ chuyển động nhanh, sau đó đến đoạn này thì nó chậm dần thì nó sẽ xoay, nó sẽ hay hơn. Ok, đây là cái giá trị về cá nhân tôi đã chia sẻ cho các bạn, và sau khi làm xong thì các bạn sẽ chuột phải chọn anca nha, thì các bạn sẽ nhìn đây, chúng ta sẽ chuột phải xoay này. Ok, tôi sẽ cho các bạn xem mình xoay như này. Đó, các bạn nhìn chưa? Rồi, sau khi đã làm xong cái vị trí này thì chúng ta cũng có thể áp dụng cho cái video clip gồm có 3 cái thuộc tính ở phía trên này, nó sẽ làm bằng cách nào thì các bạn sẽ nhìn ở đây cho tôi tích vào đây một điểm. Tôi sẽ chọn cho nó một cái biểu tượng scale, cho nó thêm một cái nữa scale ở đây. Và scale lúc này thì tôi sẽ chọn vào cái một, và chúng ta giữ shift, chúng ta bật vào đây là vị trí số 2, tôi lại chọn scale tiếp theo. Thì cái scale số 1 này thì tôi sẽ chọn vào vị trí số 1 như này và tôi thu nhỏ lại để tổng quan cho các bạn, thì tôi cầm thu nhỏ như này. Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy sau khi làm xong tôi lại chuột phải chọn anca thêm một lần nữa. Đó, thì cái phần scale của chúng ta nó nằm ở đâu? Nó nằm ở đây. Được chưa? Đâu ở scale của chúng ta, rotation chúng ta chọn vào x, y và chúng ta lăn chuột xuống đây, scale đây. Thì cái vị trí này khi mà bạn tích vào đây, tôi tích vào đây một cái thì nó sẽ trở thành đường cong, và tích vào điểm số 2, các bạn sẽ quét qua điểm số 2 nha, thì nó sẽ có vị trí này là đường cong. Và chúng ta cũng muốn là đi từ nhanh đến chậm thì các bạn sẽ kéo vị trí này vì cánh tay đòn đi đến đây. Có nghĩa là đoạn đầu thì nó sẽ làm sao? Từ to xong đến bé dần thì nó sẽ như này. Và tất nhiên khi làm xong đoạn này xong thì các bạn sẽ chuột phải chọn vào anca giúp tôi nhé. Cái đoạn này ngắn thì nó sẽ đi nhanh, và đoạn này dài thì nó đi chậm, từ nhanh đến chậm dần. Đó. Và sau khi đã làm xong được vị trí này thì các bạn ấn vào đây cho tôi, thì lúc này tôi sẽ ấn vào vị trí cho các bạn xem. Nào, chúng ta xem chuyển động thành quả của chúng ta thôi. Đó. Thế là tôi đã làm xong cho các bạn một cái vị trí về cái phiên bản logo mà tôi đã chia sẻ cho các bạn trong trường hợp này. Và lúc này bạn sẽ thu nhỏ lại khoảng cách, thì vị trí này là vị trí số 1 tôi đã làm intro cho nó xong. Các bạn nhìn chưa? Rồi, sau khi đã làm vị trí xong biểu tượng này xong thì các bạn nhớ cho tôi là trong cái biểu tượng này của chúng ta nó gồm có 3 thành phần, và làm thế nào để cho nó có một cái ánh sáng chạy qua, và tôi nghĩ rằng một ánh sáng chạy qua thì nó sẽ rơi tầm khoảng bao nhiêu giây, thì các bạn nhớ cho tôi là tôi giữ shift và tôi sẽ chọn cho nó vị trí là trong trường hợp này tôi sẽ chọn vào vị trí số 2. Đấy ạ. Giữ shift tích vào đây. Và chúng ta yên tâm một điều rằng chọn cả 3 cái này thì tôi tích vào đây một cái, tôi tích vào đây một cái. Để gộp cả 3 này với nhau rất là đơn giản, tôi chọn 1, chọn 2 và chọn 3. Trong phần này các bạn nhớ cho tôi là tôi lại ấn vào biểu tượng là Ctrl B, thì ngay tức nó sẽ cắt 3 thằng này với nhau, và tôi sẽ chọn 1, chọn 2 và chọn 3, và tôi sẽ biến nó trở thành một movie clip tiếp theo là chọn vào angle. Đó. Và vị trí này sau khi tôi đã làm xong thì tôi sẽ phải làm theo một thao tác, là tôi phải chỉnh màu cho nó để ánh sáng nó chạy qua. Bởi vì khi ánh sáng chạy qua thì buộc là hôm trước thì tôi đã chia sẻ cho các bạn là đổ một cái phiên bản màu trắng rồi. Còn cái phiên bản hôm nay thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là lúc này thì chúng ta sẽ chọn vào nó, và tôi sẽ giữ phím Alt và tôi đẩy lên như này. Ok, và sau khi đã chọn xong cái này thì các bạn nhớ cho tôi là để chỉnh một cái màu của đối tượng, nó rất là đơn giản. Nó làm một cách nào? Đấy ạ, các bạn nhìn nhá. Nào, chúng ta sẽ chọn vào đây. Chúng ta chọn vào chính đối tượng này, và chúng ta chọn vào biểu tượng là cái phần của chúng ta nó có phần adjustment. Trong phần adjustment của các bạn thì nó có phần basic. Basic đầu tiên thì các bạn sẽ nhìn thấy sổ xuống thì nó có rất nhiều thuộc tính cho các bạn. Các bạn nhìn không ạ? Đó, các bạn nhìn lên name này, none này,
Sau đó thì các bạn sẽ chọn vào adjustment của chúng ta, thì ở đây nó sẽ có những cái biểu tượng màu cho các bạn, và chúng ta sẽ chỉnh được bắt đầu từ exposure. Exposure là giá trị phơi sáng của chúng ta nếu mà chúng ta chỉnh màu. Sau này liên quan đến ảnh tôi sẽ chỉnh cho các bạn video, chỉnh cho các bạn xem. Ví dụ exposure tôi sẽ chỉnh sáng lên. Contrast thì tôi không cần chỉnh, highlight tôi sẽ chỉnh sáng lên, và cái này shadow thì tôi sẽ chỉnh sáng lên như này. Được chưa? White tôi chỉnh sáng như này, shadow thì tôi sẽ chỉnh này. Đó, cũng tương đối là sáng rồi. Và lúc này black thì tôi sẽ chọn này, để nguyên tất cả những giá trị đó, và sau đó thì tôi chuyển sang cái hệ màu thứ hai đó là HSL. Cái phần HSL này thì các bạn chỉ cần chọn vào màu vàng và bạn chỉ cho tôi cái vị trí là trở về màu trắng, và màu xanh này các bạn sẽ tích vào đây và bạn chỉ về màu xanh cho tôi, thì toàn bộ tất cả cái này trở thành biểu tượng là màu trắng. Đó, tôi chỉnh rất là đơn giản cho các bạn. Và lúc này tôi đã làm ra một phiên bản mà không nhất thiết phải sang Photoshop. Và tất nhiên là có nhiều người thì có thể làm Photoshop cái này thì cũng dễ thôi, nhưng mà tôi thì tôi làm được điều đó cho các bạn. Và không nhất thiết phải chỉnh vào điều đấy. Để sau khi làm xong này thì tôi sẽ tạo ra một cái hệ thống mặt nạ cho nó bằng cách như sau. Nào, nếu muốn có được một cái mặt nạ này thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng như sau. Các bạn sẽ kéo vào đây basic cho tôi, và ở đây nó sẽ có một cái phần kéo xuống, bách qua. Đây ạ, các bạn sẽ nhìn là video này, tracking này, rồi speak này, chúng ta sẽ lăn chuột xuống lên trên xuống dưới này, basic này. Chúng ta có cơm này, chúng ta sẽ chọn vào đây. Đây là những cái hệ thống màu của chúng ta. Và lúc này sau khi đã lựa chọn xong thì chúng ta có basic, và chúng ta sẽ chọn vào phần video. Ok, và sau khi đã có phần video ở phần phía trên này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái phần mask. Cái phần mask này nó sẽ được áp dụng rất là quan trọng, bởi vì nó chính là phần che và phần hiển thị. Tôi sẽ làm cho nó một cái biểu tượng như sau, chuyển động của cái phần mask này bằng cách tôi áp lên mask, và trong phần này thì tôi sẽ chọn cho các bạn một cái thuộc tính như sau. Đây, phím trích này, các bạn sẽ tích vào đây cho tôi. Và cái này thì rất là đơn giản, là bạn xoay sang ngang cho tôi để nó xuất hiện theo chiều chéo thì trông nó dễ đẹp hơn. Và lúc này tôi sẽ thu nhỏ lại khoảng cách ở giữa và như này. Và tất nhiên sau khi làm xong thì ở dưới cái phần map này nó có phần feather cho các bạn, và sẽ làm nó trải dài như này cho tôi. Đó, và chúng ta có thể thu nhỏ lại để cho cái ánh sáng nó sẽ tốt hơn. Đó. Sau khi đã làm xong thì lúc này tôi sẽ đặt ở vị trí của cái biểu tượng sang trái như thế này, và bắt đầu làm chuyển động bằng cách như sau. Tôi sẽ tích vào đây. Các bạn sẽ nhìn thấy lúc này tôi giữ shift và tôi sẽ ấn vào biểu tượng, tôi dịch chuyển sang đây thì nó sẽ là rơi tầm khoảng bao nhiêu. Ví dụ trong trường hợp đấy thì tôi sẽ chọn vào đây. Các bạn nhớ cho tôi là lúc này tôi sẽ chọn vào vị trí số 1. Bạn muốn chuyển động từ vị trí số 1 thì bạn tích vào đây cho tôi. Lúc này các bạn sẽ insert keyframe cho tôi bằng cái position, là chính là vị trí của đối tượng của chúng ta, là insert keyframe. Và lúc này sau khi làm xong thì tôi sẽ giữ shift, tôi tích qua 1 lần, 2 lần và 3 lần. Sau khi đi qua 3 lần này thì các bạn sẽ insert thêm một cái keyframe nữa, thì lúc này cái vị trí của chúng ta nó sẽ có sự khác biệt bằng cách như sau, là bạn tích vào nó. Và trong phần này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái phần mask của chúng ta rồi, nhìn thấy chưa? Và chúng ta có thể tích vào đây và chúng ta chọn vào Anka để chúng ta sẽ chỉnh chuyển động nó bằng cách là tôi sẽ kéo vào đây cho các bạn. Đây ạ. Và cái vị trí này nó đang có position thôi, nó sẽ có 2 điểm thôi, bạn có thể cầm và bạn quét qua điểm này cho tôi. Thì cái vị trí này của tôi thì làm sao ạ? Tôi sẽ tích vào vị trí của cái mask của chúng ta đây. Đấy nhá. Rồi, sau khi trở về V này các bạn nhìn này, đây là cái biểu tượng hình của chúng ta, nó có phần mặt nạ, được chưa? Và chúng ta sẽ có một cái phần position của chúng ta đấy, được chưa? Và chúng ta sẽ nhìn thấy cái vị trí điểm của chúng ta đấy. Ở trong phần này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ quét qua từng điểm một nha, và chúng ta có thể đẩy lên phía trên để chúng ta nhìn cho kỹ này. Chúng ta quét qua điểm vị trí số 1 và chúng ta sẽ quét qua vị trí điểm số 2, thì điểm số 2 của các bạn thì cái vị trí position này các bạn sẽ tăng lên cho tôi giá trị là ví dụ 100. Và chúng ta sẽ nhìn thấy rằng là ở đây chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ kéo vào vị trí này. Đây là vị trí số 1, còn đây là vị trí số 2. Đây ạ. Và chúng ta sẽ quét qua vị trí này. Ok, tôi giãn này ra để tôi chọn cho dễ. Và vị trí này thì tôi sẽ chọn vào vị trí phím của tôi, thì tôi sẽ chọn vào vị trí tôi điều chỉnh lên. Đây ạ. Được chưa? Cái position này của các bạn khi bạn tích vào đây thì bạn sẽ chọn vào mask để xem, chúng ta sẽ kiểm tra lại cái chuyển động của chúng ta vị trí số 2. Còn nếu mà không thì các bạn có thể làm theo từng bước một cách, là bạn sẽ tích vào đây và bạn chỉ vào đây cho tôi. Vị trí số 1, vị trí số 2 đây. Nào. Nếu mà các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi. Khi mà chúng ta sẽ chỉnh vào vị trí số 1 của chúng ta đã có rồi. Đây. Nhìn nhá.
Các bạn sẽ position lại cho tôi bằng cách là tôi tích vào đây một cái insert keyframe. Sau đó thì bạn sẽ kéo sang phần thứ hai bên này thì bạn sẽ insert một cái keyframe tiếp theo cho tôi như này. Và đồng thời vị trí này thì các bạn sẽ chỉnh cho tôi vị trí đi từ đây sang đây, để chúng ta sẽ đi từ đây này. Đó, cái biểu tượng ánh sáng của chúng ta sẽ chạy qua logo này. Đây là cái giá trị tôi đang làm. Đó. Và trong cái giá trị đang làm như này thì các bạn sẽ kéo lại và chúng ta sẽ xem được lại cái chuyển động của chúng ta thôi. Nhìn chưa? Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Và sau khi đã làm xong thì lúc này chúng ta sẽ áp dụng thêm một cái chuyển động của chúng ta nữa. Thì ở trong cái chuyển động của chúng ta nó có những cái tiêu chí như sau. Tôi sẽ chọn cả ba cái này. Các bạn có thể chọn cả ba để áp dụng cho nó vào thành một cái video, có nghĩa là nó sẽ rất là giống nhau. Đoạn cuối này các bạn nhìn này, tôi sẽ làm rất là giống nhau. Những cái đoạn là khớp như này chính là đoạn khớp của video số 1, khớp với vị trí số 2 là của chúng ta ở 1 giây. Xong khớp vị trí số 3 cũng là 1 giây. Tôi sẽ chọn vào đây, chọn vào biểu tượng là ANG. Rồi, vậy thì sau khi đã chọn vào vị trí này xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ làm cho nó cái logo của chúng ta nó sẽ chuyển động từ to đến bé như thế nào. Thì trong phần này thì ở đây nó sẽ có một cái phần là video, thì nó sẽ có một cái tính năng là cho các bạn là các bạn sẽ làm từ bé đến to. Thì chúng ta sẽ chọn vào đây và chúng ta sẽ insert một cái biểu tượng keyframe scale là chỉ vị trí to đến đây. Các bạn sẽ nhìn thấy là tôi tích vào đây một cái và tôi sẽ kéo sang vị trí thứ hai, rơi tầm khoảng từ 2 đến 3 giây. Tôi sẽ kéo sang 1 giây nữa. Và vị trí này thì tôi sẽ làm insert một cái keyframe nữa cho các bạn. Và lúc này thì đây là cái giá trị có 3 giây liên quan đến logo. Và cái vị trí số 2 này thì tôi sẽ cho nó từ bé đến to, thì tôi sẽ cần tôi kéo ra cho các bạn. Được chưa? Và sau khi đã làm xong tôi chuột phải, tôi chọn vào Anka để tôi sẽ chỉnh lại cái chuyển động của chúng ta. Tôi tích vào đây một điểm, tôi sẽ chọn vào đây đường cong. Tôi tích vào đây, tôi sẽ chọn vào một cái đường cong. Và tất nhiên là cái đối tượng này thì tôi sẽ chơi một cái trò là từ to vòng xuống, vòng lên như này. Và dòng vòng xuống này tôi sẽ thấp cái này xuống một tí để cho nó nhỏ lại như này. Để cho nó đây, các bạn nhìn chưa? Rồi, cũng tương tự như vậy thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là cái việc mà chúng ta vẽ cong như này và chúng ta sẽ chỉnh chuyển động nó bằng cách là từ nhanh đến chậm dần và thu bé lại. Đây ạ, các bạn sẽ nhìn thấy cái vị trí này của tôi là từ bé xong phóng to xong rồi nhanh chậm dần. Và khi chậm dần như này thì bắt đầu tôi sẽ áp dụng một cái hiệu ứng rất là hay cho cái phần in cho các bạn. Và cái này thì các bạn nhớ cho tôi là nó có rất nhiều kiểu là từ to đến bé hoặc từ bé đến to. Đấy là suy nghĩ. Và chúng ta có thể áp dụng thêm một cái chiêu thức nữa là nếu chúng ta làm này thì các bạn cũng thấy là đây là ra một cái video của chúng ta rồi. Logo, ánh sáng gạt qua từ to chậm dần đến bé. Đây, đến đoạn này thì chúng ta sẽ cần phải suy nghĩ này là nó có về vị trí cũ không? Nếu vị trí cũ thì chắc chắn là các bạn sẽ phải suy nghĩ lại. Được không ạ? Nào, vậy thì trong trường hợp này tôi ấn vào Ctrl Z lại cho các bạn. Ví dụ có nhiều bạn thì có thể ứng dụng đến đây được rồi. Nhưng mà có những trường hợp thì tôi sẽ áp dụng ngay từ đầu đến đây. Và lúc này tôi sẽ chơi một cái trò như sau. Tôi sẽ chọn vào điểm này và tôi chọn vào biểu tượng đường cong. Trong phần đường cong này tôi cũng tích vào đây và tôi chọn vào đường cong. Và lúc này tôi sẽ chơi một cái trò là điểm số 1 tôi sẽ vòng lên. Tôi sẽ cho nó vòng lên như này. Và tôi kéo này. Tôi kéo ở đây là nhanh, từ to đến chậm dần như này. Được không ạ? Và cuối cùng hai cái điểm này nó rất giống nhau, nhưng chẳng qua nó có đoạn vòng ở giữa này nên để nó thể to xong nó thu nhỏ lại thôi. Để làm gì? Để tí nữa chúng ta sẽ làm một cái quyết định là tôi đảo ngược cái video cho các bạn xem. Được không ạ? Rồi, sau khi đã làm xong chúng ta chuột phải chọn vào Anka nhé. Nhìn này, chúng ta sẽ cho chuyển động trước bằng cách tôi kéo đây. Và cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ quay trở về thuộc tính ban đầu để cho nó chạy. Ok, đó các bạn sẽ nhìn thấy chưa? Và sau khi đến đây rồi thì cái biểu tượng logo của chúng ta nó có mất đi không? Thì trong cái vấn đề này thì chúng ta sẽ chọn một cái phương pháp như sau là tôi chuột phải, tôi chọn vào Anka đã. Và cái video clip này thì các bạn sẽ nhìn này, đây ạ. Chúng ta sẽ bỏ transform đi và chúng ta sẽ có một cái biểu tượng như sau và chuột phải chúng ta chọn vào Anka để cho nó tắt đi. Đó, thế là chúng ta đã hoàn thành xong. Nhưng trong phần này để muốn cho nó hấp dẫn hơn và có rất nhiều người sử dụng cái video để cho nó có nhiều hiệu ứng thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Ở đây thì tôi sẽ có một cái biểu tượng video và tôi sẽ có một cái biểu tượng là animation. Và trong phần này nó sẽ có phần in. In là xuất hiện. Và các bạn sẽ nhìn thấy là trong phần này nó có một cái rất hay. Và tôi kéo chuột xuống cho các bạn. Đây là những hiệu ứng nó tan biến này. Là nhìn chưa? Ok đây. Xoay. In là xuất hiện. Đó, các bạn nhìn thấy nhá. Và với cái biểu tượng này thì tôi sẽ cầm biểu tượng này tôi thử thả xuống đây được không ạ? Tôi sẽ chọn thẳng trực tiếp cái vị trí này, cái hiệu ứng này được không ạ? Và cái này chỉ có Pro thôi, tôi sẽ tích vào đây cho các bạn.
Đó, các bạn sẽ nhìn thấy nó xoáy một cái, nó sẽ chạy vào đây như này này. Đó, nó sẽ chạy như này, chạy như này xuất hiện thành logo, đúng không ạ? Nhưng bây giờ tôi muốn là từ cái vị trí này là nó xuất hiện logo rồi, đến phần cuối cùng nó phải tan biến thành những cái đấy thì sao? Thì các bạn nhớ cho tôi là trong cái phần video của chúng ta, như tôi đã chia sẻ cho các bạn, đó là cái biểu tượng là quay ngược video. Và cái vị trí này nó sẽ trở thành vị trí đầu tiên. Vị trí này sẽ là vị trí đầu tiên. Đúng không ạ? Và vị trí thứ hai là vị trí thì tan biến đi thì nó sẽ là như thế này. Đó, vậy thì chúng ta có thể làm một cách nào thì tôi sẽ chọn vào đây cho các bạn, và tôi sẽ chơi một cái trò như sau. Tôi sẽ đảo ngược cái video đi. Đảo ngược video gì tôi sẽ tích vào đây và tôi sẽ cắt bỏ cái biểu tượng hình của các bạn. Và cái xoay đấy nó sẽ tốc độ bao nhiêu thì đây này, các bạn có nhìn cái vị trí dài phía trắng này không ạ? Thì đây là cái phần duration này, các bạn sẽ kéo xuống cho tôi nó để cho nó ngắn lại. Đó, các bạn nhìn ra nó đúng 2 giây cho các bạn đây. Đúng 1 giây là từ 2 đến 3. Và nó kết thúc ở vị trí là logo như thế này. Đấy, được chưa? Và lúc này tôi sẽ cho các bạn xem cái biểu tượng như sau, đó là chúng ta sẽ tích vào đây và tôi có thể cắt bỏ cái đoạn này ngắn thành 2 phần để cho chúng ta nó dễ dàng hơn bằng cách tôi tích vào đây một cái và tôi chọn vào biểu tượng là Ctrl B. Và sau khi tôi chọn Ctrl B xong thì tôi chọn vào cái clip 3 này và bắt đầu tôi sẽ thực hiện đảo ngược bằng cách tích vào đây. Và các bạn yên tâm một điều rằng sau khi chạy xong thì chúng ta đã có một cái tư duy rất hay cho cái việc logo của chúng ta, và chúng ta sẽ xem thử lại chuyển động thôi. Lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ phóng to toàn bộ cái biểu tượng video lên và bắt đầu chúng ta sẽ cho chạy thôi. Ok, các bạn sẽ nhìn thôi. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và các bạn nhớ một điều rằng là trong trường hợp mà nếu mà chúng ta nó chưa xoay cái vị trí này, bởi vì chúng ta đang áp dụng này, các bạn nhìn này, tôi tích vào đây này. Đó, Ctrl Z lại. Thì các bạn nhìn này, từ đây đến đây chúng ta sẽ cho ánh sáng chạy vào như này, đến đây là chúng ta sẽ kết thúc được cái logo của chúng ta này, nhìn chưa? Và cái vị trí này của chúng ta nó có một tí như này bởi vì dính một chút xíu về cái hiệu ứng, thì các bạn nhớ cho tôi là trong trường hợp này chúng ta sẽ phải chỉnh lại bằng cách tôi tích vào đây. Vị trí này nó sẽ có một cái phần hiệu ứng là animation, và trong phần animation thì tôi sẽ chỉnh về cho nó giá trị là khoảng 1. Và tôi sẽ cho nó ngắn hơn bình thường so với vị trí từ đây đến đây để cho nó yên tâm cho các bạn, và kéo xuống đây thì đúng là cái logo của chúng ta rồi. Rồi bây giờ thì đến lúc này thì chúng ta sẽ tích thẳng vào đây và tôi ấn vào Ctrl B. Và Ctrl B sau đó thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ biến cái này trở thành một movie clip như bình thường. Thì chúng ta mới chơi một cái trò tiếp theo là chọn vào Angle thêm một lần nữa để biến nó thành một lần thứ hai là video clip này. Đấy, video clip của chúng ta là từ đây đến đây. Và nó sẽ xuất hiện. Thì bây giờ tôi muốn đảo ngược nó thì tôi sẽ tích vào đây và chọn vào đây. Các bạn nhớ nhé, chọn này. Và sau khi chạy xong thì bắt đầu chúng ta mới đếm này, nhìn này. Chúng ta có một cái chiêu thức này làm cho logo nó tan ra một cách cầm này, kéo này, ánh sáng chạy này. Gặp bắt đầu từ logo này, nhìn lên logo cho bắt đầu nó bay ra này, bắt đầu nó vỡ ra này. Các bạn sẽ nhìn thấy nó vỡ ra. Đó, và vỡ ra thì nó sẽ làm sao? Nó vỡ ra rồi thì bắt đầu nó biến mất. Chẳng hạn nó biến mất như này. Thì biến mất nha, thì chúng ta sẽ xuất hiện thêm một cái đối tượng mới nữa, thì cái này không cần dùng nữa thì chúng ta tắt đi. Thì các bạn nhớ một điều rằng là sau khi tôi đã làm xong rồi, tôi đã làm cho bạn một cái intro cho logo, chào về logo của chúng ta liên quan đến một thương hiệu về quần lót cho đàn ông. Ok, và chúng ta có thể xem lại chuyển động của chúng ta bằng cách như sau. Nào, bắt đầu thôi. Bây giờ chính là sản phẩm của các bạn đây ạ. Rồi, các bạn nhìn thấy không ạ? Ok. Và trong trường hợp nếu mà chúng ta rằng là muốn cái đường chuyển động của chúng ta trông nó dài hơn một chút nữa thì các bạn có thể Ctrl Z này. Đấy, vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn vị trí này, điểm này thì cái vị trí điểm của chúng ta là từ đây cho đến đây, nó đầu tiên nó sẽ là bao nhiêu giây thì chúng ta sẽ cầm cái điểm này, chúng ta sẽ lôi tận sang đến đây cho nó xa ra một tí để cho nó bay chuyển động này. Đó, các bạn nhìn này chưa? Ok, như này là hợp lý rồi. Và sau khi chọn xong thì cái vị trí này thì tôi sẽ chọn vào chuột phải, tôi chọn cho nó một cái biểu tượng. Và khi mà tôi chọn xong đến đây xong thì tôi sẽ làm cho nó một cái vị trí để tôi cắt bỏ đi bằng Ctrl B trước. Rồi, bỏ đi. Và tiếp theo thì bạn sẽ chọn vào đây và chuột phải chọn cho tôi biến thành một cái composite Angle, phải biến nó thành một cái video mới. Thì sau khi biến thành cái video mới rồi thì các bạn sẽ chọn vào đây và tiếp tục chúng ta sẽ chọn vào phương thức đảo ngược. Lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là từ cái giá trị vừa rồi chúng ta chọn vào cái animation của cái video để cho cái video chúng ta xuất hiện thành cái logo, thì bây giờ là logo của chúng ta sẽ là out
có nghĩa là bay ra ngoài, vỡ tan ra, và chúng ta sẽ làm một cái chuyển động của chúng ta ra sau. Đây, tiếp theo. Rồi, logo chuyển động và vỡ ra. Các bạn nhìn chưa? Và bạn muốn cho nó vỡ, nó chậm hơn một tí nữa thì cũng rất là đơn giản thôi nhé. Cũng rất là đơn giản cho các bạn, đó là vỡ như thế nào. Đúng không ạ? Ok, vậy thì chúng ta có thể cho nó cái chuyển động nó dài thêm hơn nữa, và tất nhiên trước khi làm thì chúng ta sẽ phóng to tùy thuộc theo mức độ của các bạn như thế nào thôi. Ok, chúng ta tích vào đây một cái. Rồi, logo xuất hiện và logo vỡ ra thì ok. Đây chính là một bài tôi hướng dẫn cho các bạn về cái intro để quảng cáo cho dòng sản phẩm. Hy vọng rằng cái này nó rất hay và có hữu ích cho các bạn sau này khi làm những dòng sản phẩm để quảng bá truyền thông và đưa lên những cái kênh như TikTok rồi như YouTube rồi những cái biểu tượng Shopee để các bạn có thể tư duy và gắn giỏ hàng để bán hàng và thiết liên kết. Ok, hẹn gặp lại các bạn cho những video clip cho lần sau cho buổi cắt. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn và nhớ một điều rằng hãy follow kênh để không bỏ lỡ những video clip cho lần sau. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn.